bạn có biết nhân vật được phong thánh và tôn thờ nhiều nhất trong dân gian là ai không? Một vị tướng dưới trướng Lưu Bị, khi nhắc tên thì ai cũng đều yêu mến, và điển tích về thần thánh của ông sau khi chết thì vô cùng ly kỳ hấp dẫn. Người đó là ai? Tất cả sẽ có trong phần tiếp theo. Bây giờ chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Dưới bầu trời loạn lạc cuối thời Đông Hán, giữa muôn vàn anh hùng tranh bá, có một người đứng sừng sững như ngọn núi giữa phong ba. Đó là Quan Vũ, tự Vân Trường. Hậu thế tôn xưng là Quan Công, Võ Thánh, một biểu tượng bất diệt của lòng trung nghĩa và khí phách oai hùng. Quan Vân Trường sinh khoảng năm 158 tại Giải Lương, quận Hà Đông, nay là Vận Thành, Sơn Tây. Bây giờ chúng ta tìm hiểu xem quê hương của vị quan thánh nổi tiếng trong dân gian này nằm ở đâu trong bản đồ Trung Quốc đại lục nhé. Vận Thành là một địa cấp thị tại tỉnh Sơn Tây, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Diện tích 14.106 km², trong đó diện tích vùng thành thị là 1.237 km². Dân số là 4,86 triệu người, trong đó khu vực đô thị là 629.000 người. Quan Vũ không phải là bậc vương giả, nhưng từ thuở thiếu thời đã nổi tiếng thông minh, cương trực, võ nghệ phi thường. Ông là người đã góp công lớn vào việc thành lập nhà Thục Hán. Nhưng thất bại của ông khi đóng giữ Kinh Châu là một trong những nguyên nhân dẫn đến việc nhà Thục Hán bị suy yếu đáng kể. Trong dân gian, Quan Vũ thường được xem là anh em kết nghĩa với Lưu Bị và Trương Phi, và là người đứng đầu trong số ngũ hổ tướng của nhà Thục Hán gồm Quan Vũ, Trương Phi, Triệu Vân, Mã Siêu và Hoàng Trung. Thực tế, các tài liệu lịch sử không ghi chép về việc Lưu Bị, Quan Vũ và Trương Phi từng làm lễ kết nghĩa, chỉ ghi rằng họ có quan hệ rất thân thiết, ân tình như anh em. Chức danh ngũ hổ tướng cũng chỉ là hư cấu. Tuy nhiên đúng là Quan Vũ đã được phong làm tiền tướng quân, chức vụ cao nhất trong quân đội Thục Hán. Quan Vũ được đánh giá là vị tướng có tài năng, võ nghệ dũng mãnh, được người đương thời nhận xét là sức địch vạn người, hổ thần một thời, có phong độ quốc sĩ có tài và có nghề. Về tính cách, ông tuy có nhược điểm là kiêu ngạo, hay quát mắng người khác và cư xử có những lúc nông nổi, tất cả đều dẫn đến cái chết của ông. Nhưng ưu điểm của ông là lòng can đảm, tôn sùng lễ giáo, hào hiệp trượng nghĩa, sự kiên cường và lòng trung thành tuyệt đối. Những ưu điểm này được người dân đánh giá rất cao. Ngay cả Tào Tháo cũng khâm phục và coi ông là một nghĩa sĩ thiên hạ. Ông được người đời sau coi là một biểu tượng của những đức tính danh lợi không đổi lòng, giàu sang không dâm loạn, nghèo hèn không nhụt chí, oai vũ không khuất phục. Là một trong những nhân vật lịch sử của Trung Quốc được biết đến nhiều nhất ở khu vực Đông Á, hình tượng Quan Công đã được thần thánh hóa trong các câu chuyện dân gian, bắt đầu từ thời kỳ nhà Tùy 581 đến 619, tiểu thuyết hóa trong Tam Quốc Diễn Nghĩa của La Quán Trung thời nhà Minh 1368 đến 1644, được khắc họa trong các dạng hình nghệ thuật như kịch, chèo, tuồng vân vân, và sau này là phim ảnh với những chiến tích cả có thật lẫn hư cấu và phẩm chất đạo đức được đề cao. Hơn 500 năm sau khi chết, vào năm 782, Quan Vũ được Đường Đức Tông đưa vào Võ Miếu, nơi thờ cúng các danh tướng trong lịch sử. Sau đó lại được các hoàng đế nhà Tống, nhà Nguyên, nhà Minh, nhà Thanh Phong Tước, Phong Đế được thờ cúng ở nhiều nơi. Nhờ Thanh Thái Tổ là người hâm mộ tiểu thuyết Tam Quốc Diễn Nghĩa, vào thế kỷ 17 ông được các hoàng đế nhà Thanh 1636 đến 1912 tôn vinh là Võ Thánh, một trong 10 vị thánh trong lịch sử Trung Quốc. 10 vị thánh này là ai và được suy tôn trong lĩnh vực gì? Mời các bạn theo dõi video 10 vị thánh trong lịch sử cổ đại Trung Hoa, like được để dưới phần mô tả đấy ạ. Bây giờ chúng ta cùng tiếp tục với cuộc đời và sự nghiệp của vị võ thánh Quan Vân Trường này nhé. Ông cũng là vị võ tướng duy nhất trong lịch sử Trung Quốc có một điện thờ riêng tại Đế Vương Miếu, được nhà Minh, nhà Thanh xây dựng. Trong đó thờ những vị quan văn, võ tướng tài năng và tận trung nhất qua các triều đại. Và phần lớn các võ miếu ở các làng xã Trung Quốc đều có tượng thờ ông với hình mẫu là mặt đỏ, râu dài, tay cầm cây thanh long yển nguyệt đao và cưỡi ngựa xích thố. Quá trình Quan Vũ được thần thánh hóa.
Sau khi Thục Hán diệt vong, sự sùng bái Quan Vũ ở đất Thục, Tứ Xuyên dần biến mất. Có lẽ do ông quanh năm chinh chiến ở bên ngoài. Nơi sùng bái Quan Vũ nhất là vùng Kinh Châu, nơi ông đóng quân khá lâu, đặc biệt là ở Lâm Thư nơi ông bị giết. Bắt nguồn từ tâm lý mê tín của người xưa, dần dần xuất hiện những đồn đại về hồn ma Quan Vũ hiển linh ở Tương Dương, nơi ông bị chặt đầu. Dân chúng Tương Dương lo sợ oan hồn ông báo thù nên xây một ngôi mộ, bắt đầu tế lễ Vũ như một cô hồn dã quỷ, cầu mong đừng báo oán. Lúc này, Quan Vũ chưa trở thành quan công, nhưng đây được cho là bước đầu để mở đường cho ông bước lên bệ thần thánh. Do tâm lý khiếp sợ hồn ma Quan Vũ báo thù, nên thời gian đầu các miếu thờ Quan Vũ có kiến trúc âm u, tượng ông được tạc với hình dạng hung dữ, đáng sợ. Việc thờ cúng Quan Vũ khi đó cũng chỉ mang tính khu vực Tương Dương, không xuất hiện ở các địa phương khác. Hơn 500 năm sau khi Quan Vũ chết, năm 731, Đường Minh Hoàng cho xây võ miếu đầu tiên gọi là Thái Công Thượng Phụ Miếu. Thờ chủ thần là Khương Thái Công, Khương Thượng tức Lã Vọng, cùng 10 danh tướng các thời, chia làm hai bên. Bên trái gồm Bạch Khởi, Hàn Tín, Gia Cát Lượng, Lý Tĩnh, Lý Tích. Bên phải gồm Trương Lương, Điển Nhương Thư, Tôn Vũ, Ngô Khởi, Nhạc Nghị. Thập chiết không có Quan Vũ, chứng tỏ tâm lý tôn sùng quan công lúc này vẫn chưa lớn mạnh. Đến năm 782, Đường Đức Tông tăng số tướng trong võ miếu thêm 64 người. Trong số mới được thêm vào có Tôn Tẫn, Liêm Pha, Vệ Thanh, Hoắc Khứ Bệnh, Quan Vũ, Trương Phi, Chu Du, Đặng Ngải. Qua đó cho thấy địa vị của Quan Vũ lúc này cũng chỉ ngang các tướng thời Tam Quốc khác như Trương Phi, Chu Du, Đặng Ngải. Đến thời Ngũ Đại Thập Quốc, Hậu Thục, năm 934-965, thành lập tại Thành Đô, chỉ truy phong Gia Cát Lượng và Trương Phi làm vương. Quan Vũ vẫn chỉ tước hầu, không được nhắc gì đến, chứng tỏ vẫn chưa được xem trọng. Đầu thời Bắc Tống, năm 960-1127, Hoàng đế Tống Thái Tổ ra lệnh đưa tượng Quan Vũ ra khỏi võ miếu, vì cho rằng Vũ từng đầu hàng địch, không xứng đáng được thờ. Tục Tư Trị Thông giám chép, khi tới võ miếu, Triệu Khuông giận, chỉ tượng Quan Vũ mà mắng rằng sợ chết đầu hàng, quá ư bất vũ, sao xứng được thờ ở đây. Rồi sai người rời tượng Vũ đi. Nhưng mấy năm sau, Tống Thái Tổ bàn việc đưa thêm 23 tướng vào võ miếu, tượng Quan Vũ lại được đưa vào, bắt đầu được phong thần. Năm 1123, Tống Huy Tông lại tăng số lượng các tướng thờ ở võ miếu lên thành 72 cho tương đương với Thất Thập Nhị Hiển bên Văn Miếu. Tượng Quan Vũ được đặt phía điện ngoài, thuộc 33 vị bên Tây. Các tướng cùng thời Tam Quốc gồm Hoàng Phủ Tung, Đặng Ngải, Trương Phi, Lữ Mông, Lục Kháng, Đỗ Dự, Trương Liêu, Quan Vũ, Chu Du, Lục Tốn, Dương Hiệu, Vương Tuấn. Cũng vào thời Tống Huy Tông, Quan Vũ lại được thụy hiệu phong vương là Nghĩa Dũng Võ An Vương. Thời Nam Tống, góc nhìn lịch sử thời Tam Quốc, Ngụy là triều đại chính thống được đảo ngược thành Ngụy là giặc, Thục Hán là chính thống, khiến cho vị thế của Quan Vũ, phe Lưu Bị được nâng cao rõ rệt, và màu sắc thần thánh hóa đối với ông cũng đậm nét hơn. Đến thời nhà Nguyên, người Mông Cổ thống trị Trung Hoa, triều đình không muốn dân chúng tôn thờ những danh tướng chống ngoại tộc như Nhạc Phi, nên đề cao Quan Vũ, một người trung thành với chủ trong cuộc nội chiến Tam Quốc. Cuốn Nguyên Sử Tế Tự Ký ghi rằng lễ Phật trong cung đình nhà Nguyên luôn có Quan Vũ thần kiệu, nghĩa là rước kiệu thần trong đó có tượng Quan Vũ, quan công võ thánh. Đến thời nhà Minh, Quan Vũ được cho là đã hiển thánh giúp đỡ Chu Nguyên Chương đánh bại Trần Hữu Lượng trong trận Hồ Bà Dương, nên Minh Thái Tổ cho xây dựng Quan Công Miếu ở Nam Kinh, ra lệnh người dân phải cúng bái. Năm 1614, Minh Thần Tông phong Quan Vũ làm tam giới phục ma đại đế, thần uy viễn chấn thiên tôn quan thánh đế quân. Quan Vũ chính thức trở thành quan thánh, quan đế. Việc tôn sùng Quan Vũ đã thịnh hành trong cung đình nhà Minh. Có ghi chép rằng trong cung dựng 2 tượng quan đế, một lớn một nhỏ. Tới thời nhà Thanh, Thái Tổ Nỗ Nhĩ Cáp Xích là người hâm mộ tiểu thuyết Tam Quốc diễn nghĩa,
phao tin rằng ông được thần Quan Vũ phù hộ nhằm tạo sự huyền bí cho bản thân trên chiến trường. Quân sĩ Mãn Thanh cũng đem theo hình Quan Vũ trong mình để được bảo vệ, mặc dù họ đang đánh nhà Minh của người Hán và Quan Vũ là người Hán. Để khuyến khích lòng trung thành với vua chúa và một phần cũng để lấy lòng người Hán, các hoàng đế nhà Thanh sau đó liên tục phong tước cho Quan Vũ. Tên Thụy ngày càng dài ra, lên đến 24, 26 chữ như trung nghĩa thần vũ linh hữu nhân, dũng uy hiển hộ quốc, bảo dân tinh thành, tuy tĩnh dực thánh tuyên đức Quan Thánh Đại Đế, nên phải gọi tắt là Quan Thánh Đế. Càn Long cho thêu dệt nên câu chuyện Quan Vũ hiển linh đi sau kiệu hộ giá nhà vua. Càn Long ngồi kiệu vẫn hay nghe tiếng dép lẹp kẹp đi theo sau, quay lại thì không thấy ai. Vua hỏi ai theo hộ giá trẫm thế, thì nghe trả lời nhị đệ Quan Vân Trường. Vua phong làm tài thần. Quan Vũ là người Hán nhưng lại bảo vệ hoàng đế Mãn Thanh, khiến các hội phản Thanh phục minh mất đi khí thế. Cuối cùng vua hàm phong cho Quan Vũ là phu tử, trở thành võ thánh sánh ngang với văn thánh Khổng Phu Tử. Từ một viên tướng có thành tích không quá nổi bật, 2 lần bị bắt rồi bị giết, hơn 1000 năm sau, nhờ các câu chuyện dân gian, tiểu thuyết Tam Quốc diễn nghĩa và được các vua chúa triều nhà Tống, Nguyên, Minh, Thanh sử dụng làm hình mẫu tuyên truyền lòng trung thành trong dân chúng. Cuối cùng Quan Vũ trở thành Quan Thánh Đế Quân, đánh bật cả Khương Tử Nha và 10 vị danh tướng thời trước ra khỏi võ miếu. Từ thời nhà Thanh chỉ còn thờ mỗi Quan Vũ. Sau khi nhà Thanh và chế độ phong kiến sụp đổ, hình tượng quan công, quan thánh tiếp tục được dân gian sùng bái, từ thợ cắt tóc, thương nhân đến hội tam hoàng. Theo thống kê, ngày nay quan công là người có số lượng miếu thờ nhiều nhất ở Trung Quốc. Tuy nhiên, theo Dịch Trung Thiên, tác giả sách Phẩm Tam Quốc, thì người thời Tam Quốc có 3 loại hình tượng: hình tượng lịch sử trong chính sử, hình tượng văn học trong tiểu thuyết và hình tượng dân gian trong giai thoại. Và theo nhà nghiên cứu văn hóa Trung Quốc, thì hình tượng quan công được thờ cúng ở đây là hình tượng trong văn học và dân gian, không hoàn toàn giống với Quan Vũ trong lịch sử. Quan Vân Trường không chỉ là một nhân vật lịch sử, ông là ngọn lửa của chính nghĩa, là tiếng gầm của lòng trung, là ánh hào quang của một thời đại anh hùng. Dù thời gian có trôi, hình tượng ấy vẫn sống mãi trong lòng hậu thế, như một lời nhắc nhở rằng giữa cõi đời đầy biến động vẫn có những con người sống và chết vì nghĩa khí.